Cô chủ yếu là bán thịt nướng chả giò thôi. Tại vì mẹ mình truyền lại cho mình cái ẩm thực món ngon Sài Gòn cũng có của cô nè. Tại vì đây cô bán khách du lịch cũng nhiều lắm con, khách nước ngoài á. Phải lựa thịt nạc dăm nó mới mềm. Chứ mấy cái thịt kia nó cứng lắm. Ngày nào cô ướp ngày đó. Mới hết, cô lấy cô vít xăng mà. Cái nào người ta cũng khen á, good, bún thịt nướng trên cả đỉnh nữa. Bắn anh Thành Thánh, cậu dẫn tour du lịch ở đó, có một cậu khách nhưng mà ngày nào cũng qua đây ăn hết. Lúc về đó cậu phải xin chụp hình để về bên Pháp nói với mẹ là ở đây nuôi cậu nè. Cô tên Hà, bún thịt nướng chả giò con. Quán bà Thêm là tên mẹ cô. Mẹ cô di cư từ năm 54 vào đây bán món này. Giờ đến phiên cô bán 88 Nguyễn Huệ với lại bên nó hai mặt tiền đó con. Bên 151 Đồng Khởi rồi đi vô cũng được, vô cái hẻm chung được cũng được. Nhưng mà chính là cô là bên 88 Nguyễn Huệ. Có cái phòng tranh đó con, này đi vô thẳng trong đây. Hoặc là ta đi đường Đồng Khởi cũng được con. Tại hẻm cô là hẻm thông qua hai đường luôn mà. Từ 9 giờ mới có món này tới 4 giờ chiều. Ở đây là một tô cô bán là một tô bún thịt nướng là nó như giá nó gồm những gì cô? Là thịt nướng á, chả giò là có 2 gắp thịt với cuốn chả giò. Còn thịt nướng không thì không ăn chả giò thì là 3 gắp thịt. Là đồng giá hết con. Thì cô chủ yếu là bán thịt nướng chả giò thôi mà con. Có người thích ăn thịt nướng chả giò, có người thích ăn thịt nướng không và có người thích ăn chả giò không cũng được. Nó cũng cô bán cũng đồng giá nhau hết. Thì thịt nướng này mình có nên ướp hay mình có lựa cái phần thịt nào cho nó ngon cô ha? Có chứ con, phải lựa thịt nạc dăm nó mới mềm. Chứ mấy cái thịt kia nó cứng lắm. Ngày nào cô ướp ngày đó con. Coi như là ngày nào cô làm thì cô ướp ngày đó rồi cô ướp để một thời gian có 1 tiếng là bắt đầu cô mới xóc. Nó mới thấm thịt đó chứ cô không ướp trước nha. Cô không làm trước. Làm trước nó không ngon. Thịt mới hết, cô lấy cô vít xăng mà. Chợ Bến Thành đó con. Lấy mối á. Tại vì đây cô bán khách du lịch cũng nhiều lắm con, khách nước ngoài á. Cái ẩm thực món ngon Sài Gòn cũng có của cô nè. Kỹ là một xiên thịt như vậy á, mình nướng tầm bao nhiêu lâu thì nó sẽ chín luôn không? Tùy cái lượng than nữa con. Nhiều khi là than nó hồng thì nướng nó mau, nhưng mà cô nướng từ từ thôi cho nó vàng đều, con hiểu không? Đó, như thế này nè con. Đúng con, chứ đâu phải ai nướng cũng được. Nướng không biết cách nướng là cháy hết, không có ngon. Cái miếng thịt này ăn vào nó sẽ như thế nào là nó ngon, nó chuẩn theo ý của cô ha? Nó đúng ý cô? Thì thịt nướng là ăn con phải mềm, phải thơm chứ đừng có dai. Tại vì cô lấy cái này là nạc dăm, con biết không? Nó mềm, gia vị cô nêm vừa theo ý của mình quen rồi. Mình cũng không nói ra được cái bí quyết của mình được con. Tại vì mẹ mình truyền lại cho mình mà. Thì chả giò của mình á thì gồm những gì cô? Nhân nó gồm những gì cô? Nhân là khoai là con, khoai môn. Rồi thịt, hành, ướp vậy đó con. Nấm mèo miếng nữa con. Hành tây, bánh tráng thường con, bánh tráng truyền thống á, chứ không có làm bánh bía nó hút dầu dữ lắm. Cô không có làm bánh bía, cái này mình chả giò truyền thống mà. Cô thấy một cuốn chả giò cô cuốn rất là đầy, đó là kiểu rất là bự luôn ha. Thì sao cô lại cuốn bự? Bây giờ hồi lúc trước thì cuốn nhỏ, bây giờ cuốn lên lớn vậy nè con. Mình cắt ra làm 3 làm 4. Giờ ta mua, tại thường ta mua một cuốn, nhiều khi người ta thích ăn, khách nước ngoài nó cũng thích ăn chơi cầm xiên thịt này nè, ăn rồi cuốn chả giò. Như một xiên thịt bán không thì cô bán bao nhiêu cô hả? 15 em. Còn cái giá một tô bún thịt nướng đầy đủ của cô là bao nhiêu cô ha? 60. Ví dụ như con ăn thịt nướng không á, không ăn chả giò đó thì mình bù vô thịt nướng. Rồi con ăn chả giò không á thì là 2 cuốn chả giò. Cứ tính vậy đó không? Rồi. Cực là cái nướng nè con, cái ướp nướng. Thì xóc thịt nữa, con thấy không? Xóc thịt này nữa. Chứ như chiều chỗ người ta nướng trong cái vỉ, người ta cứ bày lên vậy ta nướng đâu có ngon. Cái này mình nướng xóc vô cái đũa tre nè. Từ hồi nãy đến giờ là cái món của người Bắc là như vậy đó.
chứ không có nướng bằng vỉ, nướng bằng cái này, cái que xóc thịt nó hơi bị cực chút. Là mọi người ăn bún thịt nướng, mọi người có ai khen con cái câu nào cô Hà nhớ, Hà ấn tượng không? Dạ, cái nào người ta cũng khen á, good gì cậu đó cậu nói về bún thịt nướng trên cả đỉnh nữa. Kiểu nói là đầy đúng là món ăn thần thánh thế này không? Đó có đó con, đúng rồi món ăn thần thánh. Cậu dẫn tour du lịch đó con, cậu nói. Còn nước ngoài thì người ta không biết tiếng Việt nhiều mà mỗi lần ta ăn ta hay nói good á, rồi người ta cũng gia dấu á con. Có khách đi nước ngoài rồi giờ quay về, người ta đi định cư bên nước ngoài rồi người ta cũng quay về. Dạ, có ấn tượng ai cụ thể của câu chuyện nào của Hà nhớ, Hà kể cô chia sẻ với không? Ấn tượng hả? Cũng có khách ông đó, ông đi 30 mấy năm ông vẫn quay lại đây. Rồi lúc trước bên Air France có một cậu khách qua bên đây làm việc bên Air France á, coi làm việc có mấy tháng ở bên Air France thôi, nhưng mà ngày nào cũng qua đây ăn hết. Lúc về đó cậu mới xin chụp hình, cậu mới nói để về bên Pháp nói với mẹ là ở đây nuôi cậu nè, ăn món này là cậu ăn món này ở đây nuôi. Rồi có ông người Nhật nữa không, cũng làm việc ở bên đây, ngày nào cũng coi như là chỉ có ngày mà ông nghỉ thôi là ông không ra ăn. Một tuần ăn đủ một tuần, mà chỉ có ngày không đi làm việc, ngày chủ nhật và có khi ngày thứ bảy ông đi làm ông cũng vẫn ra ăn. Rồi lúc mà ông về bên Nhật, ông kêu nhân viên qua đây nói là rất là cảm ơn cái quán này đã phục vụ ổng lúc mà ổng trong thời gian ổng qua đây ổng làm việc đó không. Tại vì cô đó cô phiên dịch ra, tại ổng người Nhật mà cô đâu có biết tiếng Anh nhiều. Rồi ổng cũng cảm ơn. Đó là hai người đó, khách đó là ấn tượng của cô đó là mới đây thôi, còn mấy người kia là lâu rồi, nhiều khi cô cũng quên không có nhớ. Cảm xúc của cô như thế nào khi mà được mọi người yêu thương và ủng hộ? Rất vui chứ, mình cũng mừng chứ, tại vì mình cũng phục vụ cho người ta, rồi mình bán món này ngon thì người ta phải đến ăn thường, rồi người ta cũng cảm ơn mình cũng vui chứ. Nếu mà con bán cái gì đó hay là có làm cái gì đó mà người ta vẫn nhớ mình là mình rất là vui. Rồi cô khi mà cô bán món này thì mình có đặt nhiều tâm huyết cho nó, với lại mình có quan niệm gì khi mình bán món này không cô ha? Cũng có tâm huyết chứ, mình nghĩ là mẹ mình từ ngoài Bắc vào đây và bán gánh món này nè, nuôi mấy anh em, nuôi gia đình, thì bây giờ mình cũng làm theo như mẹ mình cũng còn yêu nghề, mà bà ngoại cũng còn yêu nghề lắm. Rồi là nhiều khi thấy có khách cũng nói để ngoại nướng cho, mà giờ ngoại già rồi đâu dám để cho ngoại nướng. Ngoại 90 mấy rồi. Ngoại 90 mấy rồi, nhiều khi ngoại thấy làm không kịp á, ngoại nói để ngoại nướng thôi, mà tụi chị đâu có dám để cho nướng. Thường thì mình đông khách nhất vào khoảng khung giờ nào vậy? Khung giờ 11 giờ mấy á, cái tầm đó, 11 giờ mấy trở đi tới 1 giờ mấy. Có cái ngày mà mình bán kỷ lục hồi trước cô Hà bán được đông nhất mà cô Hà nhớ là bán được khoảng bao nhiêu ký bún cô Hà nhớ không? Vô chừng lắm, mình đây mình cũng khiêm tốn, mình cũng không nói nhiều, mà mình chủ yếu mình bán mà khách còn biết muốn quay lại đây, vẫn nó nhớ mà quay lại đây là mình vui rồi. Có khách nào ăn cô Hà ấn tượng ăn nhiều không, ăn lúc 2 tô 3 tô luôn cô Hà? Có chứ, có cái đó thì mình nói nhiều chứ, bình thường. Kỷ lục khách ăn được nhiều nhất mấy tô cô Hà? Chỉ một người đấy nha. Một người có khi đòi ăn 3 tô mà cô cũng đâu có chịu bán, tại mình bán cái tô rất là đầy đủ nhiều chứ không phải mình bán ít. Hiểu không? Nhiều khi khách vô kêu một lúc đi 3-4 người kêu 4-5 cuốn chả giò, cô nói không, cứ ăn từ từ đi, tại vì đây cuốn chả giò làm lớn lắm, ăn hết thì chị cắt thêm. Cái ăn người ta nói ngon này kia nọ, nhưng mà đúng rồi, chị nói cuốn chả giò chị to nhiều bự quá thì mình đâu phải mình khách kêu như mình làm ra người ta ăn không hết thì bỏ, còn uổng thì quá nhiều phải không? Cho nên người ta cũng nói cảm ơn chị này kia, tại vì tụi em no bụng đói mắt vậy đó. Mấy cô nói vậy đó. Ở đây là mấy chị em mình làm với quần với nhau thôi hả? Đúng rồi, gia đình không không có người ngoài. Sớm chứ, phải đi chợ sớm. 5 giờ là đã có mặt ở đây rồi, đã đi chợ về rồi. Không, 4 giờ mấy cô đi. Tại vì thịt thà là mình lấy mối ở chợ Bến Thành nó mang lại cho mình chỉ đi mua rau này kia nọ thôi, bún người ta cũng mang đến. Mấy cái chỗ này á là uy tín, mình không có cần đến mình lấy, người ta mang đến đây người ta giao. Tại mình lấy cũng mấy chục năm rồi, từ lúc mình bán là cũng quen mối này kia nọ, mà người ta lấy có của Vít Xăng mà nó có kiểm nghiệm đàng hoàng những lúc mà dịch này kia nọ đó,
thì nó có giấy kiểm nghiệm, cô cũng dán ở đây đàng hoàng, an toàn thực phẩm á. Rồi cái thời gian đó là dịch này kia nọ đó thì người ta vẫn bảo đảm cho mình. Thầy lấy của công ty. Lâu năm mà cô bán trong hẻm này nhiều người không biết luôn á cô Hà, mà có đa phần là ở đây ta biết nhiều hơn cô Hà, nhiều người ta không biết vì sao phố đi bộ lại có quán thịt nướng này luôn á. Nhưng mà ví dụ như con ăn quen rồi con giới thiệu này người kia đó, có nhiều người có nói trời lâu bây giờ đi ngang đây nhiều lần bây giờ mới biết đó, cũng là do giới thiệu. Ví dụ như con ăn con cảm thấy ngon được con giới thiệu cho bạn bè gia đình vậy đó. Tại vì lần trước người ta bán canh, rồi lúc trước thì cô cũng bán khúc ngoài đó đó. Đi coi đó. Đầy đủ rau, chỉ trừ là không có rau gì đó giáp cá thôi, tại vì nhiều người mà không biết ăn giáp cá cho nên ở đây mình cũng không bán rau giáp cá. Đầy đủ rau sống á, là xà lách, rau thơm, rau keto, rau kinh giới, húng cây, húng quế, có mỡ hành, đậu phộng, đồ chua. Mỡ hành là mình tự làm, bây giờ mình làm mỡ hành bằng dầu không à, có không làm bằng mỡ. Nhiều người bây giờ cũng ăn kiêng á, tự làm yên tâm. Rau cô cũng rửa kỹ, cô ngâm, cô rửa tới 3-4 nước lận. Trước về cô nhặt rau, mấy đứa bé kia nhặt rau rồi xong rồi ngâm rau một hồi nữa mới rửa phải rửa 3-4 nước cho nó ra cái đất trước, thì mình ngâm xong đất nó ra thì mình mới rửa. Đúng rồi. Mình cứ nghĩ mình ăn đi, mình làm là mình ăn đi, rồi người ta ăn là mình có nghĩ là mình phải làm sạch sẽ. Đúng rồi. Cô là thần ăn mà. Không, mà nhiều khi mình ăn để mình coi nó, hoặc là khách đó thì nãy cháu này cũng nói món ăn thần thánh đó. Nhiều khi mình ăn, ví dụ như người ta ăn, người ta có ý kiến, người ta chê cái này hay chê kia, cũng có người khen cũng có người chê, nhưng mà mình rút kinh nghiệm. Nói chẳng hạn như người ta nói nước mắm ngọt ấy, thì mình cũng nói là chị nhiều người Bắc á, người ta không ăn ngọt thì mình lấy thêm nước mắm mặn cho người ta. Người Nam thì người ta ăn ngọt hơn đó. Mình cũng phải biết tâm lý của khách hàng thì người ta ok, người ta rất là thích. Mình bán là mình phải biết tâm lý khách hàng, chứ mình đừng có nói là tôi làm vậy đây, không có. Ví dụ như khách góp ý kiến thì mình nhận, lắng nghe, rồi mình nói ví dụ mình biết khách đó sau này quay lại chị hôm nay chị ăn thêm nước mắm mặn ha. Với lại là khi mà mình mới nghe cái giá là 60.000 một tô bún thịt nướng, nhưng mà người ta chưa nhìn thấy cái tôm mình nó chất lượng á, thì người ta nói sau là kia người ta bán có 40 hoặc là 340 mà sao mình lại bán giá 60. Cô có lời nào giải thích cho những cái người mà người ta có suy nghĩ gì không cô? Có chứ, cô cũng nói thì bây giờ cái nào cũng có cái giá nó, ví dụ như giá nào cũng có hết, mà mình ăn mình cảm thấy nó như thế nào nữa đó, chứ đâu phải là mình muốn tính nhiều tính đâu. Ăn được chứ cũng phải cái giá trả. Ví dụ như ở ngoài đường nó bán rẻ nhưng mà cái thịt của nó là không có đủ tiêu chuẩn nè, nó lấy thịt tầm bậy bạ, mình không dám nói quán nào hết, tiệm nào hết. Nhưng mà đây là mình có cửa hàng, là mình phải lấy đồ ăn chất lượng để còn giữ là cái tiếng nữa, chứ đâu phải mình bán 1 ngày 2 ngày đâu. Cái này mình bán mấy chục năm rồi. Cái này là một phần thứ nhất là nhà của mình là mình không đi thuê mặt bằng. Nhiều người vô đây ăn nói ủa sao rẻ quá. Có chỗ ngoài ta bán ngoài đường đâu có rẻ đâu, có khi 60, 50, 60 mấy. Mà ngoài đường thấy không, là người ta đâu có tốn tiền gì đâu. Ở đây cô còn phải tốn tiền này kia, là cái nhà của cô thôi, chứ là nếu mà so ra mà phố đi bộ mà con thuê nhà con không bán được cái giá này đâu. Tại cái này nhà mình lấy công mình làm lời. Nhiều khi người ta nói ủa sao trong đây đâu có biết trong đây có quán ăn. Nhiều người lớn tuổi chứ đừng nói mấy bạn nhỏ, nhiều người lớn tuổi đó. Nói dạ đây cũng bán là người quen giới thiệu này kia nọ, cũng không có cần lên đâu ba lên báo chứ, tự người ta giới thiệu nhau, tự người ta viết thì mình truyền miệng với nhau nữa đó con. Bà ngoại hồi lúc trước là phỏng vấn bà ngoại thôi, mà giờ bà ngoại cũng lớn tuổi rồi, không có. Bây giờ mình nói bây giờ đi, bây giờ ủng hộ bà ngoại, ủng hộ quán của bà ngoại đi.
Mọi người mà có đi ra chơi phố đi bộ thì ghé ăn ủng hộ bún thịt nướng Bà Thêm ở 88 Nguyễn Huệ trong hẻm, đi vô phòng tranh hoặc là bên 151 Đồng Khởi. Cái này là lối đi chung, cứ đi thẳng vô trong quán của mình là được rồi.